Mến chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích rất là thú vị. Và câu chuyện được mang tên Sự tích con heo. Các bé cùng lắng nghe nha. Ngày xưa có một gia đình nông dân sống rất là nhân hậu. Vợ chồng cày sâu cuốc bẩm, tiết kiệm giúp đỡ người nghèo. Họ đã tạo được trâu khỏe ruộng tốt, cất được 5 gian nhà gỗ lim, vườn cao ao cá. Cuộc sống tưởng thế đã thanh nhàn, nhưng oái oăm thay, vợ chồng lại không có mụn con nào cả. Vợ chồng buồn rầu, làng xóm thì chế giễu. Mỗi lần như thế, hai vợ chồng lại tìm thầy tìm thuốc, tốn kém vô kể. Một hôm có người mách: ông bà có con là phải cầu tự, nghĩa là phải làm một chuyện gì đó để lại công đức cho thần thánh, cho người đời. Hai vợ chồng từ đó đêm nào cũng trằn trọc tìm việc làm công đức. Người chồng đề nghị còn bao nhiêu vốn liếng xây dựng một ngôi đền. Người vợ đồng ý và ngay ngày hôm sau ra sông mua gỗ. 3 tháng sau, ngôi đền uy nghi mọc giữa thôn đoài. Các vị thần của cải trí tuệ, sức khỏe và ăn chơi đã tụ tập về. Ai ước nguyện như thế nào thì được thế ấy. Ông bà nọ ước ao có con. Thần thương lắm, đã cho người con trai đẹp và khỏe mạnh. Đáng tiếc, vợ chồng người nông dân quý con quá hóa tội. Cậu bé tên là Hợi, trái ngược với tính nết với người sinh ra nó. Cậu chỉ thích ngủ và chơi bời, dỗ dành mãi mới đến trường. Nhưng vừa ngồi xuống ghế đã ngủ gật. Thành thử 3 năm sau vẫn chưa viết nổi cái tên của Hợi. Về sau, Hợi bỏ học la cà trong làng, ngoài bãi ven sông. Tệ hơn nữa, khi Hợi có vợ lại đuổi cha mẹ ra ở riêng. Mặc thế, ông bà vẫn dốc lòng chiều chuộng thương con. Hôm người mẹ hấp hối, bà bảo chồng gọi Hợi lại, nắm lấy tay và nói đứt quãng trong hơi thở: cha mẹ đã ân hận, chưa lo cho con được nhiều. Nay mẹ sắp qua đời, muốn hỏi con có nguyện vọng gì để khi xuống suối vàng, mẹ biết mà cầu xin phù hộ cho con. Người con mới nói ngay: con ao ước suốt đời không làm, mà được ăn no, được ngủ không ai quấy rầy. Nói tóm lại, được người ta hầu hạ. Mai tán vợ xong, người chồng vào đền cầu xin nguyện vọng đó cho con. Các vị thần linh hỏi ý với nhau, thấy thật là khó xử. Thật ra, nếu xin của cải giàu sang, trí tuệ minh mẫn, sức khỏe phi thường hay ăn chơi phóng đãng thì dễ. Đằng này, nó chỉ ước cái giấc mơ tầm thường, ăn no ngủ kỹ. Có khó một chút là bắt người ta hầu hạ. Khoản này vượt quá quyền hạn của các thần trong đền. Họ bàn với nhau tâu lên Ngọc Hoàng. Ngọc Hoàng nghe xong ngoảnh lại nói với thần trí tuệ: thật đáng buồn cho giống người. Ta sinh ra họ cốt để làm đẹp cho thiên hạ. Vậy mà nay có kẻ chỉ ước ao ăn ngủ, lại muốn có người ta hầu hạ nữa. Tệ, tệ thật. Thần trí tuệ cúi đầu lại, bẩm thưa thượng đế, cha mẹ của Hợi là người nhân đức. Chính họ có công thờ thần linh. Nếu ta không giúp họ thì sẽ mất niềm tin ạ. Ngọc Hoàng thấy thần trí tuệ nói phải, nhưng như thế thì vô lý quá. Ai đời cùng loài người với nhau, lại bắt người này hầu hạ người nọ. Ngọc Hoàng reo lên: ta nghĩ ra rồi, thần lại đây ta bảo. Thần trí tuệ mặt tươi như hoa, đến quỳ lại dưới chân Ngọc Hoàng. Tên Hợi ước, ăn no ngủ yên, có người hầu hạ chứ gì. Ta cho làm kiếp heo, kiếp ấy được như thế. Nhưng đoản thọ và chính tay người hầu hạ giết nó. Thần trí tuệ toàn nói hộ cho người nông dân vài điều nữa.
thì Ngọc Hoàng đã vũ áo bào đi ra. Thần buồn bã bay về làng Đoài thì được tin ông lão nông dân và con trai tên Hợi đã mất cách đây nửa năm. Điều lạ là trong làng Đoài mọc lên ngọn núi nhỏ có lửa chảy chập chờn chữ ốc thượng thổ. Trong làng Đài, nhà ai cũng có ổ to vo mọc chi chít trên nóc nhà. Nhà nào cũng nuôi một giống vật lạ, mõm dài, tay lớn, 4 chân nhỏ, mình nục nạt nhẫn thịt. Nó không biết kêu mà chỉ biết ép. Giống ấy phàm ăn xong thì ngủ, hơi ngót dạ lại đòi ăn, làm cho người làng phải bưng xách nấu nướng thật vất vả. Vì nguyện vọng nuôi nó lớn lên để mau giết thịt, nên người ta đặt tên là Lớn. Tiếng này lâu ngày đọc chệch thành Lợn, tức là con heo. Và câu chuyện của chúng ta đến đây là hết rồi. Câu chuyện có thú vị không nào? Xin chào tạm biệt các bé nha.